Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp nha, cùng với nhân thịt, đậu xanh nè. Bánh nếp dẻo mềm. Thì ngoài cái cách gọi bánh nếp thì mình còn có cái tên quen thuộc giống như là bánh ít trần á, bánh ít trần nhân thịt, mà mình có gói thêm lá chuối, nó sẽ có hương thơm đặc biệt hơn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Mình chuẩn bị 100g đậu xanh, ngâm nước cho nở rồi cho vào 300ml nước. Nấu cho đậu sôi lên thì các bạn hạ lửa nhỏ lại, hớt bọt, xong rồi cái mình để đây mình nấu và nó khô cạn nước lại. Phần đậu đã chín rồi nè. Trong lúc mà còn nóng vậy nè, các bạn tán nó ra thì đậu nó sẽ nhuyễn ra, khỏi cần phải xay. Cho hết ra cái dĩa để cho nó nguội bớt. Rồi mình chuẩn bị phần nhân để đi xên nhân luôn. Phần nhân mình có là 200g thịt ba rọi, cắt ra nhỏ nhỏ vậy nè, bỏ cái phần da đi ha. Cắt nhỏ nhỏ thì mình trộn vô nó đều ngon. Tỏi và củ hành tím. Và bên đây có thêm vài cái cọng hành lá nữa. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu. Khi thơm phần hành và tỏi mình băm ra, cho nó vàng thơm lên rồi cái cho thịt vào xào. Cái bước này sẽ giúp cho nhân thơm và nó ngon hơn. Xào cho nó vừa vàng thôi. Sẽ cho thịt vô. Thịt này thì dùng cái ba rọi nó vừa có mỡ mà vừa có nạc á, thì mình xào lên nó cái nhân nó bóng mướt và ăn nó không có bị khô. Thì nêm hạt nêm 1 muỗng cà phê, 1 muỗng cà phê đường, chút xíu muối. Rồi xóc đều lên cho nhân nó quyện vào trong gia vị. Thì cái gia vị này nó vừa thôi, không có quá mặn ha. Sẽ cho phần đậu xanh đã chín vô. Cái bánh mà các bạn làm ăn nó vừa vừa, mặn ngọt thì nó ngon, đừng có quá mặn thì ăn nó cũng không ngon. Xào cho phần nhân này nó khô ráo là vậy nè, nó quyện thành khói, nó không có bị chảy quá thì được. Một chút nữa mình làm nhân là nó vừa đó. Cho hành lá cắt nhỏ vô, một ít tiêu xay. Trộn đều nữa rồi tắt bếp luôn nha. Để nhân ở đây cho nó nguội thì mình đi chuẩn bị đến cái phần bột nếp để mình gói bánh. Dùng ở đây là 300g bột nếp, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. Tiếp theo mình có 50g bột gạo, giúp cho cái bánh nó ngon hơn, nó không có bị quá mềm. Hai loại này là 350. Nửa muỗng cà phê muối. Rồi pha bột, sẽ cho bột gạo vô trong cái thao nè, khoảng 3 muỗng canh đầy. 1 chén bột là tương đương 150g, nếu không có cân thì các bạn lường bằng chén. Cho muối vô luôn, muối ít thôi nha, tại vì phần nhân hồi nãy mình nêm là nó vừa ăn rồi đó. Cho phần muối cho cái bột nó hơi đậm đà hơn chút nữa là nó được rồi. Với cái lượng bột này thì mình cho vào đây từ 320 cho đến 350ml nước ấm. Nước ấm mà mình uống được là dùng phần bột được. Trộn đều, cho bột nó ngấm đều vào trong nước. Không có cần nước sôi nha, nước sôi thì bột nó sẽ bị hơi nhão á. Mình cứ cho vô từ từ, cái lượng nước có thể thay đổi tùy theo cái độ hút nước của bột cũ mới. Trộn đến khi nào mà mình thấy không còn bột khô nữa là được. Sẽ nhồi phần bột, nhồi lên cho nó dễ hơn nha. Nếu mà có khô thì cho thêm chút nước. Còn nếu mà các bạn lỡ tay cho hơi nhiều nước, bột có nhão thì mình thêm chút xíu bột khô nữa là bột nếp á. Cho nó dẻo và nó quyện thành khói, không có bị chảy. Vậy là phần bột đã được rồi nè. Nó dẻo và nó không có bị quá khô, không nhão là được. Nhân thì mình để cho nó nguội rồi. Bây giờ các bạn sẽ vo nhân luôn nha. Mình làm cái bánh thì khoảng muỗng canh nhân. Vo cho tròn lại, rồi để qua một bên. Thì cái lượng nhân này thì mình làm được 12 viên nhân vậy nè, thì tương đương 12 cái bánh. Nhồi bột sơ lại một cái rồi cái mình đi gói bánh luôn. Bột này đừng có làm quá khô. Nếu khô quá cái bánh các bạn để nguội sẽ bị cứng ha. Còn nhão quá thì nó hơi mềm. Một cái lượng bột thì gấp đôi cái lượng nhân, là cái bánh nó vừa. Nó vừa ăn thì ăn nó không có bị ngán. Mình để qua một bên thì nhớ thoa chút xíu dầu. Tương tự thì các bạn làm tiếp nha. Nhớ thoa vô trong cái tay một ít dầu để khi mà mình nắn cái bột nếp nó không có bị dính á.
Làm xong hết rồi, bây giờ chuẩn bị lá chuối nè. Lá chuối thì nhớ phơi nắng khoảng 1-2 tiếng, hoặc là mình trộn sơ qua nước nóng để cho nó dẻo hơn. Quét trên cái mặt trong của lá chuối một ít dầu ăn để cho bột vô nó không bị dính. Rồi các bạn sẽ lấy viên bột, mình vo cho nó hơi tròn lại rồi cái cho vô. Thì cái phần bột mà mình gói trong lá chuối á, cũng không có cần phải làm cho nó tròn quá đâu. Mình chỉ cần làm cho nó bọc hết phần nhân là được à. Túm đều cái lá lại. Rồi mình sẽ gấp một cái mép đầu vậy nè. Hai cái phần đầu thì mình gấp 2 mép. Vậy là xong cái bánh. Cách này thì dễ làm nè. Làm tiếp một cái nữa cho các bạn xem kỹ hơn. Cũng quét sơn lớp dầu. Cho bánh vô thì các bạn gấp cái mép lá lại, xong rồi cái mình gấp cái đầu vậy nè. Làm vậy chút cái bánh mình hấp ra nó có cái độ tròn á. Rồi làm tương tự nha. 12 cái bánh làm xong rồi. Bắt sẵn cái nồi nước sôi thì các bạn chất cái phần bánh này vô trong xửng đem đi hấp. Làm bánh thì nước sôi sẵn dễ tính thời gian hơn. Mình chất vô hết rồi. Bây giờ sẽ bắt lên bếp hấp nha. Nước đã sôi, các bạn hấp bánh này trong vòng 15 phút với lửa vừa là bánh chín. Phần bánh mình đã hấp được 15 phút rồi nè. Rất là thơm luôn các bạn, cái mùi lá chuối á, thơm bát ngát luôn. Bánh chín trong 15 phút với cái lượng bột vậy là nó vừa. Sẽ lấy bánh ra, chờ cho bánh hơi nguội bớt rồi mình mới thưởng thức được. Ăn nóng hay là ăn nguội gì bánh vẫn ngon, dẻo mềm, không có bị cứng. Với nhân thịt nó đậm đà nữa. Có thêm đậu xanh thì nó bùi bùi. Phần nhân ăn cũng ngon lắm á. Vẫn còn ấm nóng nè. Bột trắng và dẻo, nhìn bóng lưỡng luôn ha. Ngoài cái nhân thịt này các bạn cũng có thể làm nhân đậu xanh ngọt, sên với nước cốt dừa và đường. Phần nhân và phần bột cũng đều nhau nè ha. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Các bạn làm 2 lượng bột 1 lượng nhân là nó vừa cái bánh. Và cái bánh này thì nó cũng vừa ăn, không có quá lớn đâu. Làm kiểu này á, các bạn ăn đến ngày hôm sau bánh vẫn mềm dẻo và ngon luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ tháo tiếp cái bánh nữa để thưởng thức nè. Bây giờ thì mời các bạn cùng ăn với mình nha. Bột rất là dẻo luôn, nhưng thì nó vừa ăn, mặn mặn ngọt ngọt, không có quá mặn. Nêm thêm chút xíu muối vào trong bột thì nó đậm đà hơn. Ăn không vậy vẫn ngon. Còn thích mà nó ngon hơn nữa, các bạn cũng có thể ăn cùng với giá trụng rau cải, rồi chan thêm nước mắm lên. Mà làm kiểu này thì mỗi khi ăn các bạn chỉ cần lấy cái lá chuối và mình ăn vừa tiện mà vừa ngon nữa. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ những video trong kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.